Hello friends and welcome to my channel Namaste Odisha. नमस्कार दर्शक बंधु आपण समस्त को स्वागत जनाऊँगी मोर चैनल नमस्ते ओडिशा। मु आपण मानक पई ए भिडियोटी नहीं के आछि। ए भिडियोटी मो झियारी बाहर किछि खुशीर मुहूर्त अछि। आशा करछि आपण ए भिडियोटी को पसंद करिवे। जदि पसंद करंती ताले लाइक शेयर और कमेंट करबा को भूलिबे नै। चलंतु ए भिडियोटी देखिबा और एन्जॉय करिबा। जिंदगी की राहों में तेरा साथ हो, हाथों में हरदम मेरे तेरा हाथ हो, अल्फाज हो मेरे तेरे जज्बात हो, दिल की किताबों में बस तेरी ही बात हो, जन्म सा। एबे मु आपनको मो परवर्ती वीडियो माध्यम में आपनको बुले नेबी वियतनाम रो किछि बड़ शहर रो सी बीच साइड एवं इवनिंग मार्केट। सो लेट्स गो।
Oh, is it? Yeah, it is. Over there. It's popular. That's why. Got it. So crowded for this parking lot. But yeah. Okay. If you want to eat the delicious food, you need to. You said never let me go. You said never let me go. 140. Okay, what? You want one? What? ବିଲ୍ଡିଂ ମାନ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ ଲାଇଟ୍ରେ ସୁସଜ୍ଜିତ ହୋଇଥିଲା। Và một cô gái, họ gặp nhau trong lễ hội hóa trang Venice, yêu nhau từ lẽ nhìn đầu tiên, nhưng rồi đôi lúc lại là bị giết bởi ánh lửa cuồng nhiệt. Họ là mất nhau. Một không khí lễ hội chỉ các hai người. Trải qua một cuộc hành trình nhiều thử thách, họ đã tìm lại được nhau. Một đám cưới tráng lệ, loài xa hạnh phúc quý trên họ lưu trữ vĩnh hằng những phút giây đáng nhớ của tình yêu, đã nhớ giây phút họ thuộc về nhau mãi mãi. Mỗi năm với 118 diễn viên, 6.570 mini show, 10.950 giờ diễn đại cảnh kéo dài 365 ngày. Sắc màu Venice là show diễn ସନ୍ଧ୍ୟାର ସବୁଠାରୁ ଏଣ୍ଟରଟେନିଂ ପ୍ଲେସ୍ ଥିଲା ଏଇ ପ୍ଲେସ୍ଟି, ଆପଣ ଦେଖିଲେ ଜାଣିପାରିବେ। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.